Right now, that was not, but it's bullet points. So the search process will look something like this. Và cái quá trình tìm mời thì có thể diễn ra như vậy. You'll reach out to everybody you know who might could refer to you a possible candidate. Và mình có thể liên lạc tất cả những người nào mà mình nghĩ là người đó có biết mục sư nào để có thể giới thiệu cho hội thánh của mình. I have no idea how many resumes you'll get. Và tôi cũng không biết nếu mà chị em có được bao nhiêu resume lại. It is common in a church like yours to not get very many and to not like the ones you get. Và rất là mình có ít, còn cũng có thể những người mình nhận được thì mình lại không thích. Which means you have to reach out again. Và mình cứ tiếp tục. And again. Tiếp tục tìm. And it may be that you don't find anybody for a year or even longer that you would even consider. Và có thể là 1 năm hoặc là một thời gian dài hơn mình chưa tìm được một mục sư. But if you have the right interim in place, you'll have a pastor during the interim. Và nếu mà trong thời gian mình tìm đó thì mình có thể có một mục sư lâm thời. But eventually, they will find somebody they're attracted to, and they'll ask for a sermon they can listen to, like a DVD. The search committee will want to hear the candidate's sermon, a sample sermon. Nếu ban tìm mời đó, những cái người nào mà có nhà yến mà muốn tới là mục sư bổ nhiệm thì ban tìm mời phải nghe cái bài giảng của những vị mục sư đó. And they'll talk to references. Và bắt đầu gọi để tìm những cái người làm chứng về cái công việc làm quá khứ của những mục sư đó. And they'll interview the candidate. Và có thể phỏng vấn các mục sư. And the candidate's wife. Và cả bà mục sư nữa. And the candidate's family. Và cả con cái nữa. And over a period of time, if they believe this is the person's, this is the Lord's will, they'll pursue this candidate. Và trong một thời gian dài để tìm kiếm và về cái vị mục sư, không phải tìm kiếm nhưng mà tìm hiểu về các vị mục sư đó thì có thể mình mời mục sư đó đến. And now we'll move to the next point, negotiation. Và đến cái bước tới sau khi cái quá trình tìm mời rồi thì cái quá trình thỏa thuận hai bên thỏa thuận với nhau. You'll develop a job description. Và mình phải có những công việc làm của mục sư đó. And you'll talk about money. Và mình nói tới lương bổng. And if everybody, the search committee and the candidate are together, then you'll initiate the call to come as your pastor. Và nếu mà hai bên đều có đồng ý thì chúng ta sẽ bước đến một bước tới. And I don't know what that will look like in your church, but I'll kind of make something up. Và tôi không biết hội thánh của quý vị đây sao, nhưng mà tôi có thể mường tượng được. Friday night, the candidate and his family will meet with the search committee at Sister Ann's house. Và có thể là ban tìm mời sẽ gặp và nói chuyện với mục sư đó tối thứ Sáu. You'll have a nice time of fellowship. Và mình có thời giờ thông công với nhau. A nice meal. Và cùng nhau ăn. And pray together. Và cầu nguyện với nhau. And then Saturday morning, you'll come back here. Và sáng thứ Bảy thì chúng ta đến mời mục sư đó đến với hội thánh. The whole church will come. Và tất cả hội thánh đều được gặp mặt mục sư. You'll get breakfast. Và mình có thể cùng nhau ăn sáng. And then in here, the pastor's wife will give her testimony. Và bà mục sư có thể làm chứng về cái cuộc đời theo Chúa của bà mục sư. The pastor will give his testimony. Và mục sư sẽ làm chứng về cái cuộc đời theo Chúa của mục sư. And you'll get to ask questions. Và chúng ta hỏi những cái thắc mắc chúng ta có. And you need to know what those important questions are. Và chúng ta cần phải hỏi những câu hỏi nào quan trọng. Hopefully, there's not one question that has not already been asked by the search committee. Và hy vọng rằng những cái câu hỏi, những cái thắc mắc của con cái Chúa trong hội thánh đều đã được ban tìm mời hỏi các vị mục sư đó. But there can be some very difficult questions. Và có những câu hỏi rất là khó. And there can be silly questions. Những câu hỏi thì nó cũng hơi vui. And good questions. Và có những câu hỏi rất là tốt. And then the search committee chair will say, we need to stop. Và trưởng ban tìm mời nói chúng ta sẽ ngừng. Our pastor candidate needs to be well rested when he comes back tomorrow. Và tối chúng ta ngừng lại và nói là ông mục sư cần phải nghỉ ngơi để ngày Chủ nhật của mục sư có thể trở lại. So he and all of the pastor's family and all of our leadership team are going to Brother Nam's house where he has a backyard swimming pool. Và có thể đi đến một nhà của Nam để
để nghỉ ngơi for a day of relaxation. và để mà có thể có thời giờ thăm con và nghỉ ngơi với nhau. And the pastor's wife leans over to her husband and says, I'm not putting on a swimsuit. Và mục sư nói là tôi không có đi tắm đâu. That's a good story for Anglo churches. Does that work at all in a Vietnamese church? We don't have pool. I don't have a pool. But that is to say, as long as he's with church people, it's not relaxing. Và nếu mà mục sư đó cứ ở với con cái Chúa trong hội thánh thì ông không thể nào mà có thể có sự tự nhiên được. But it's not a bad idea to have the rest of the day with special groups. Nhưng mà nên có mục sư có nên có những cái thì giờ với những cái nhóm khác nhau trong hội thánh. And Sunday, he will come and greet everybody as they come into the church. Và sáng Chủ nhật thì mục sư trở lại hội thánh để mục sư giảng. And then he will stand at the pulpit. Và đứng trên tòa giảng để mà giảng. And he will preach his third best sermon. Và ông sẽ giảng cái bài giảng hay nhất và của ông. Because he sent his best sermon on the DVD to the search committee. Tại vì cái bài giảng hay nhất là gửi đến ban tiền mời rồi qua cái video. His second best, when that search committee came and heard him preach at his own church. Và cái bài thứ nhì hay cái gì là khi ban tiền mời đến cái hội thánh của ông đang quản nhiệm để nghe ông giảng. And after this sermon, you will escort him some faraway office where he can't hear as you go into business. Và cái bài sau bài giảng thứ ba rồi thì mình mời mục sư đi một nơi nào đó để mà mình có thể bàn về mục sư. Most churches vote right then. Và có rất là nhiều hội thánh họ bắt đầu bầu. Any discussion? Sorry, any discussion or questions? Và hỏi cái quý vị có thắc mắc có câu hỏi gì không? There's about this much. Và không có ai có thắc mắc gì hết. I think he can lead us. Và có nhiều người nói, con nghĩ ông mục sư đó tốt đó, có thể hướng dẫn hội thánh của mình đó. Are you ready to vote? Và quý vị có sẵn sàng để mà bầu không? Pass out ballots. Và bắt đầu chúng ta đưa đơn ra để mà chúng ta có thể bầu. Circle yes or no. Mình cứ đặt được hay là không? Are you getting excited? Quý vị có hăng hái không? Có mừng không? You'll count them right then. Và chúng ta bầu đếm những cái lá phiếu đó tại chỗ. You'll bring the candidate and his family back in. Và mời cái mục sư đó trở lại và gia đình của ông trở lại. And you'll announce by 98 to 2% you have called him as your next pastor. Và cái phiếu được bầu là 98% thuận để cho mục sư đó là mục sư quản nhiệm. Now here's a question for you right now. Và đây là câu hỏi tôi muốn hỏi quý bạn chị em. How will you know to vote yes? Làm sao mình biết là mình bầu thuận hay là không? Because you will vote yes. Tại vì quý bạn chị em là phải. Why? Tại sao? What will your vote be based on? Bởi sự cầu nguyện Chúa trả lời. Because of prayers. Prayers. 2 weeks before he came, you got the announcement of who he was and his resume. Và 2 tuần trước khi mục sư tới thăm hội thánh thì quý vị đã được ban tiền mời giới thiệu về mục sư và cái tiểu sử về của mục sư. And you've been praying all year, but now you really pray. Và trong nguyên năm thì chúng ta cầu, nhưng mà khi mà 2 tuần đó ban tiền mời giới thiệu về mục sư thì chúng ta cầu nguyện tha thiết hơn. Lord, show me how to vote. Và xin Chúa giúp cho con để con biết bầu bằng cách nào. Let me feel it in my gut. Và cho con cảm thấy được điều đó. Whisper in my ear. Và xin Chúa phán cho con. What else? Why else would you vote yes? The need of the church. He meets the needs of the Và church. mục sư đó có thể đáp ứng được những cái nhu cầu của hội thánh. And you need to get out of the interim period. Và chúng ta cần phải có mục sư và mình không cần mục sư lâm thời nữa. What else? Because he has the swimming pool in the backyard. So, anything else? Some people, when they get that resume, they will Google, they will look on Facebook, they will call friends, do you know this person? And do their own research. Và có nhiều người khi mà được cái resume rồi thì họ bắt đầu tìm hiểu về cái mục sư đó. So the search committee better have done all that already. Nhưng thành ra tôi khuyến khích ban tiền mời cần phải làm những cái điều đó và biết mục sư tất cả về những cái mục sư. What about the sermon? Will your vote be based on how good the sermon was? Cái sự bầu của quý vị có dựa vào cái bài giảng của mục sư không? What about his wife and his children? Còn vợ, những cái gì chia sẻ của người vợ và các con của ông thì sao, có ảnh hưởng cái sự
phiếu của quý anh chị không? Was she pretty enough? Và mục sư có đẹp không? Did she wear traditional Vietnamese dress? Có mặc áo dài không? Were the children well behaved enough? Các con có ngoan ngoãn không? Anything else? Usually they say, you buy one, you get one free. So the wife is important because it's not just the pastor, it's a team. So she is important. I think for me, I look for biblical truth because sometimes the sermon sounds very good, but I have to pray for the Holy Spirit to lead me and really listen to the true sermon and not just face value. You want to translate that? Và đối với Hoa thì khi Hoa nghe bài giảng của các mục sư tới đó, thì Hoa thường cầu nguyện Chúa Đức Thánh Linh để soi dẫn để mà mình có thể nghe được cái bài giảng thật sự và cái lời Chúa trong cái bài giảng và cái sự dạy dỗ của Chúa trong cái bài giảng là bao nhiêu, chứ không phải cái lời nói của mục sư không. You'll have impressions of the pastor and wife. Are they friendly people? Và mình có những cái cái sự suy nghĩ và cảm về mục sư và gia đình của mục sư và các con của mục sư. Are they scriptural? Are they spiritual leaders? Và những cái sự chia sẻ làm chứng của ông bà mục sư đó có dựa vào kinh thánh không, có đúng với kinh lý không? But nobody has said the number one answer I usually hear. Và con chưa có nghe cái câu mà thường người ta trả lời. Desperation? Ở đây mình tuyệt vọng quá. Yes, ma'am. Will he help you grow? What's his giftedness and his Và mục sư calling? này có thể giúp hội thánh chúng ta lớn lên không? How about I've got to trust the search committee? Và cái câu nữa là chúng ta phải tin vào ban tìm mời. Because the truth is, you won't know. Và sự thật là chúng ta hội thánh con cái Chúa không biết hết về các mục sư. You've prayed, Và chúng ta cầu nguyện. you've analyzed, Và chúng ta nhìn và nghe những cái lời làm chứng. you make the best decision you can. Và chúng ta bỏ phiếu với tất cả những gì chúng ta biết. I don't know if this will work, but you do it with your fingers crossed. Is that? Và chúng ta hy vọng rằng khi chúng ta bầu thì cái điều đó là chúng ta bầu cho điều đúng. Only the search committee has really gotten to know that man and his family. Và chỉ có ban tìm mời thì có cơ hội và nhiều thì tìm hiểu và biết các vị mục sư đó. And so when he arrives, he really arrives as a trial pastor. Và khi mục sư đó được ban tìm mời đến là cũng như là mình đi thử nghiệm cái mục sư đó cho cái hội thánh của mình. He has to pass the test for you to really give him your heart. Và phải trải qua một cái sự thử nghiệm thì mình mới có bài học cái lòng của mình ra đó với mục sư đó được. And every pastor finds that, I want to say the honeymoon ends, the bubble bursts, the good times are over. Và I don't know. và sau một thời gian thì tuần trăng mật giữa mục sư đó với hội thánh có thể là nó hết. It could be short, Có thể là một thời gian trong một thời gian ngắn, it could be long, có thể một thời gian dài. but it always happens. Nhưng mà cái tuần trăng mật đó thì chỉ có một cái khoảng ngắn thôi, có một khoảng nào thôi chứ không thể kéo dài ngoài được. And then the pastor has to decide, can I forgive for what they did to me and stay? Và sau một thời gian làm việc bắt đầu làm việc ở hội thánh thì ông mục sư mới tự hỏi tôi có thể tha thứ những việc làm của con cái Chúa để yêu họ đủ để mình có thể tiếp tục hầu việc Chúa ở hội thánh này hay không? And the church has to decide, can we forgive our pastor's human and let him stay? Và hội thánh chúng ta cũng vậy, mình có thể chấp nhận được mục sư và những cái lỗi lầm và những cái điều nào mục sư làm không vừa lòng mình hay không? If a pastor stayed 24 years, it happened many times. Và trong vòng nếu mà một mục sư quản nhiệm mà ở cái hội thánh 24 năm thì có thể nói lên cái tình yêu và cái sự tha thứ của mục sư đối với hội thánh và hội thánh đối với mục sư. But church health experts say it can take a pastor up to 7 years before he is really the trusted leader. Và thường thống kê cho biết là 7 năm thì mục sư mới có thể có lấy được cái sự tín nhiệm của con cái Chúa trong hội thánh. And I think that can happen faster.
Tôi có nghĩ cái điều đó có thể xảy ra sớm hơn 7 năm. But that is to say you need to call a pastor that you expect to stay. Nhưng mà chúng ta không thể cứ nghĩ rằng mục sư đó khi chúng ta mời đến thì mục sư đó sẽ ở. So again, from closure to startup, on average, takes a year. Và từ bắt đầu cái quá trình tới cuối thì khoảng 1 năm trong hội thánh của mình. I'm going to guess that it will take longer for your congregation. Nhưng tôi nghĩ rằng hội thánh của bên ngoài chị em cái thời gian nó sẽ dài hơn 1 năm. So you need good interim help, Và trong thời gian đó thì chúng ta có thể có một mục sư lâm thời. but you also need to ask, can we be doing something while we're waiting? Và chính chúng ta cũng phải hỏi rằng trong thời gian chúng ta chờ đợi chúng ta cần phải làm gì. And that's where the big circle comes in place. Và cái ở vòng tròn ở phía dưới là cho chúng ta. I want to describe 3 things that are part of intentional interministry. Và có 3 phần nếu một thầy mục sư lâm thời. These things are things that you would do before you actually start looking for the pastor. Và đây là những điều chúng ta cần phải làm trước khi chúng ta tìm một mục sư. The first thing is that you would need to have an intentional interminister help you. Và cần có mục sư lâm thời để giúp cho chúng ta để vượt qua cái quá trình mà tìm mục sư. I'm sorry, but we do not have any Vietnamese trained intentional interim pastors. Và chúng tôi thì không có những cái mục sư Việt Nam nào để mà có thể làm mục sư lâm thời thưa quý vị. Again, there's not a pool of pastors, so there's not a pool of interims. Và tại vì hội thánh Việt Nam thì thiếu mục sư rất là nhiều, cho nên mục sư lâm thời thì không có. But we have Anglo, Hispanic, and African American. Chúng ta có người Việt Trái, người Mỹ Tây Cơ và Yes. And so maybe somebody from that pool could come and help you as a consultant. Và có thể những cái quý mục sư đó có thể đến làm cố vấn cho hội thánh của chúng ta. And that person doesn't take over the church. Và cái người đó không làm về cái phần hành chánh ở trong hội thánh. Their call would be to help you as a church talk about each of the areas in those little circles. Và cái bổn phận của cái người đó là nói về những cái quản trình, những cái quản mình cần phải làm. And I want you to know I have seen this process work in non-Anglo churches very effectively doing that model. Và trong những cái hội thánh mà dân tộc không phải người Mỹ đó thì nó cũng có thể giúp được. Our interims are seasoned ministers. Và những người thường lâm thời là những người đã có kinh nghiệm làm mục sư lâu. They've gone through 2 different sets of training. Và đã được huấn luyện. They've gone through 5 months of field education. Và phải 5 tháng để mà huấn luyện. They are part of an accountability group. Và được It's a peer group that reviews them. và phải có sự huấn luyện và được coi như là đánh giá. And they do continuing education. Và họ cứ tiếp tục được huấn luyện. Best of all, they are called by God to do this ministry. Và họ được sự kêu gọi của Chúa để đến cái hội thánh để giúp đỡ hội thánh trong thời gian mà không có mục sư. The second part is that you need to put together a transition team. Và chúng ta phải có một cái ban để mà chuyển tiếp. The interim pastor assists the transition team. Và cái mục sư lâm thời giúp cho cái ban chuyển tiếp đó. And the transition team helps the entire congregation look at itself. Và cái ban chuyển tiếp đó cùng với hội thánh mình tự xét những cái điều trong hội thánh. Work on issues. Và những cái điều gì mình cần phải giải quyết. Address problems. Những cái nan đề. Prepare the church for the next pastor. Và chuẩn bị hội thánh cho một vị mục sư quản nhiệm mới. And help the church come together to decide together what type of pastor you need next. Và cái người đó sẽ giúp chúng ta để coi cái người mục sư quản nhiệm tới cần phải là sao. Now, because you have a search committee, we would suggest that the search committee just be the transition team. Và vì quý bạn chị em có một cái ban tìm mời rồi thì cái ban tìm mời đó có thể là cái ban chuyển